Đây là hành lá mà mình mua ở trong siêu thị về này. Cái này mình để hơi lâu nên là lá nó bị héo á. Thì để trồng hành lá không khó. Cái hành lá này thì không có mắc nha cả nhà. Một bó như thế này chưa tới 1 euro. Nhưng mà mình đã trồng thử và mình thấy nó rất dễ trồng. Nên là hôm nay mình sẽ trồng thêm tất cả những chỗ hành lá này ha. Thì mình sẽ cắt lấy cái phần trên này để mình nấu nướng nè. Còn cái phần gốc này thì mình sẽ để trồng. Đó, mình chỉ cần một khúc gốc như thế này thôi. Đây là gốc hành mình cắt hôm qua. Mình ngâm vào nước cho cái rễ của nó tươi lên. Và sau một ngày thì nó đã nhú lên một khúc như thế này. Bây giờ thì mình sẽ đem ra chậu mình trồng. Mình tưới nước cho đất ướt để dễ trồng. Mình chỉ cần phủ cho cái đất nó phủ lên cái rễ hành là được rồi. Tại vì hành lá thì không cần trồng sâu. Khi mà mình trồng như thế này á, thì tiện cái là lúc nào mình cần một chút thì mình có thể ra mình cắt, mình sử dụng luôn. Ví dụ như là nấu một nồi canh. Còn nếu như mà mình mua đó, nhiều khi mình mua hành về mình để xong rồi mình chưa kịp nấu á, thì nó héo hết, thấy rất phí. Trồng cái này thì rất dễ, mình chỉ cần một cái chậu nhỏ mình để ở cửa sổ trong nhà cũng được, hoặc là mình để ngoài vườn, ngoài sân cũng được. Hành này chịu lạnh cũng tốt nên là mình có thể là trồng một cái chậu nhỏ xong rồi mình để ngoài sân, rồi lúc nào mình cần thì mình chỉ cần ra mình hái thôi. Trong vườn mình trồng rất nhiều hành tăm, cái loại hành mà lá nhữ nhừ và cái mùi nó rất thơm, nấu canh ăn rất ngon. Thì mình cũng mua cái chậu về xong rồi mình lấy cái rễ của nó mình trồng, thì mình trồng một lần thôi và nó cứ mọc từ năm này qua năm khác, mình không cần phải trồng lại nữa. Và mình cứ 2 tuần thì mình cắt, mình ăn được một lần. Và cái hành đó thì mùa đông á, nó không có lên cây, nhưng mà mùa xuân á, thì nó lên rất nhiều. Mình đã trồng xong chậu hành, bây giờ thì mình tưới nước nữa rồi chờ cho nó lên thôi. Hành này nếu trồng cho vui thì mình cũng có thể trồng thủy canh ở trong nhà, nhưng mà mình thấy là trồng vào đất thì nó sẽ lên tốt hơn. Đây là hành mình trồng trong chậu sau 3 ngày nè. Nó lên rất nhanh. Và cứ như thế này thì mình đợi cho nó lá nó lên dài rồi mình lại cắt, mình nấu ăn thôi. Trồng hành rất dễ luôn ha. Còn nếu như mà mình mua hạt mình gieo thì nó rất lâu lên. Đây là hành mình đã trồng được 1 tuần rồi cả nhà. Hôm nay ra lá dài rồi nè. Lá này thì mình có thể cắt để mình ăn được rồi ha. Thì mình thấy trồng hành cách này rất tiện luôn. Mình chỉ cần một cái chậu thôi, chậu nhỏ chậu lớn gì cũng được. Mình mua bó hành ở trong siêu thị á, nó gần 1 euro. Mình ăn xong rồi mình lấy cái gốc mình trồng xuống như thế này, nó lên rất nhanh luôn. Và bây giờ thì mình có hành, mỗi lần mình cần thì mình chỉ cần ra mình cắt thôi. Cứ khoảng 1 tuần là sẽ thu hoạch được 1 lần. Bây giờ thì mình cũng xin dừng video lại đây. Xin cảm ơn cả nhà đã xem video. Bye bye cả nhà và xin hẹn gặp lại ở video lần sau.